Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, không như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha. Như bóng A, như ống ẹo, bị má la nên như không chịu, như nhõng nhẽo, nhìn xinh xẻo, biết uống dẻo là con tự đổi kiểu. Ê, nghĩ cái gì vậy ba, bé nó tập yoga, nghĩ tầm bậy tầm bạ, bỏ suy nghĩ đó nha.